gió vuốt ve ngàn hoa, chim én bay là đà, và em kêu xa trong giang hoa đã đến bên lòng ta. Cùng xanh bước trên đường vui, tay ấm em môi cười, tình yêu thăng hoa cho em. Ngàn hoa lá vui sum vầy, cho lòng ta thêm mê say. Niềm hạnh phúc ngất ngây dâng tràn trong trái tim này. Hòa lời ca chứa chán mê say, cũng xuân phiêu du hết tháng ngày. Xin chào tất cả mọi người, đây là MV đầu tiên và đúng nhận nhất như là một món quà Tết mà Kiệt và ekip rất là cố gắng để dành tặng cho mọi người, như là một cái sự tri ân mà của Kiệt dành cho tất cả mọi người đã ủng hộ Kiệt trong suốt thời gian qua. Nhân dịp xuân về thì Kiệt xin kính chúc tất cả mọi người sẽ có một năm mới thật là an khang thịnh vượng, bách sự cát tường, vạn sự như ý nha. Xin cảm ơn tất cả mọi người một lần nữa. Sau rất là nhiều thành quả của Lâm Anh Kiệt Official suốt bao nhiêu năm qua. Thực ra còn một người nữa Kiệt cũng muốn giới thiệu với mọi người là cũng đã đồng hành cùng với Kiệt và ekip trong suốt bao nhiêu năm qua, nhưng mà không, hôm nay không đến được, đó là bạn Hình Vuông. Mong là sẽ có một dịp nào đó Kiệt sẽ được giới thiệu Hình Vuông với mọi người nhé. Rồi ok, máy chạy. Cho tình chan chứa vơi đầy, ngàn hoa lá vui sung vầy, cho lòng ta thêm mê say. Niềm hạnh phúc ngất ngây dâng tràn trong trái tim này. Hòa lời ca chứa chan mê say, cùng xuân phiêu du hết tháng ngày. Hòa lời ca chứa chan mê say, cùng xuân phiêu du hết tháng ngày. Hòa lời ca chứa chan mê say, cùng xuân phiêu du hết tháng ngày. Nha. Vui lắm rồi nha.